Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel. Và ngày hôm nay mình sẽ quay trở lại với một cái video mà mình đã hứa từ trước, và lại một cái video có thể là sẽ hấp dẫn các bạn nữ nhiều hơn là các bạn nam. Nhưng mà nếu mà các bạn nam vẫn xem và ủng hộ mình thì mình sẽ vui hơn rất là nhiều. Một trong những cái thương hiệu mà được làm giả nhiều nhất trên thế giới, phải gọi tên đó chính là thương hiệu Chanel. Hai cái chữ C ngoắc vào nhau thế này thôi nhưng mà nó là cả một cuộc chinh chiến chống lại hàng giả mọi người ạ. Thật ra thì đối với mình thì cái khái niệm đồ fake thì mình mới được tiếp xúc gần đây thôi. Chứ trước đây thì cái ngày mà còn ở Việt Nam hồi còn bé, lúc cỡ khoảng 20 năm về trước ấy, thì lúc đó còn chả biết Chanel là cái mẹ gì, nói cái gì, đến đồ fake là cái gì, đúng không? Thực sự là không biết luôn. Đến sau này khi mà bắt đầu bước chân sang Pháp ấy thì tất cả những cái đồ mình mua đều mua từ store chính hãng, nên là cũng chẳng bao giờ để ý biết được cái sự giả với thật. Phải từ khi mà mình bắt đầu chơi túi vintage mình mới bắt đầu để ý đến cái thị trường túi hàng fake nó như thế nào, để mình có những kiến thức để mình phân biệt đấy các bạn. Tuy nhiên là chị Thu cũng phải thành thật khai báo với các bạn luôn rằng chị Thu không phải là một cái chuyên gia thẩm định về hàng giả, hàng thật này. Cái video này thì hoàn toàn là những cái kinh nghiệm bản thân của mình và mình muốn chia sẻ với các bạn thôi. Cho nên là nếu như mà các bạn có những cái tips khác hơn nữa thì các bạn hãy comment phía bên dưới cho mình cùng biết với nhá. Và nhiều người cùng biết nữa chứ không phải một mình. Nhưng mà mình sẽ rất là happy nếu như mà các bạn có thể comment và chia sẻ thêm những ý kiến của các bạn nữa nhá. Điều thứ hai nữa thì mặc dù làm việc trong ngành thời trang và từ ngày bán hàng xén những cái món đồ hiệu ấy thì tôi có cơ hội được tiếp xúc với khá nhiều đồ hiệu. Tuy nhiên là bản thân mình tự thấy rằng là mình không phải là một người kiểu như là quá kiểu điên rồ vì đồ hiệu. Tức là mình thấy rằng là có quá nhiều những cái thiết kế ngoài kia mà mình cảm thấy là hứng thú để có thể dinh nó về, chứ không nhất thiết cứ phải là đồ hiệu thì mình mới mua. Cho nên để dinh những cái em này về là thực sự là phải suy nghĩ dữ lắm ấy, cân lên đặt xuống mãi thì mới mua được. Cho nên mình nghĩ rằng là, và mình hy vọng rằng là cái video này sẽ phần nào đó giúp cho các bạn trong cái quyết định sắp tới của các bạn khi mà muốn dinh một em nào đó về nhà nhá. Cái công nghệ hàng fake ấy thì những ngày một tinh vi hơn rất là nhiều và càng ngày càng khó để có thể nhận biết được một cái túi giả, một túi thật như thế nào. Thì chắc là các bạn đã nghe nói đến cái công nghệ trí tuệ nhân tạo AI mà dùng để thẩm định, kiểm định tên là Entropy rồi đúng không? Thì đây là một cái công nghệ trí tuệ nhân tạo mà có khả năng nhận biết được đến 99% độ authentic của các cái sản phẩm đến từ rất nhiều thương hiệu khác nhau. Thì nguyên lý làm việc của chiếc máy này thì cũng dựa trên sự so sánh thôi các bạn ạ. Khi mà các bạn đưa một cái túi vào trong cái máy này thì cái máy này sẽ chụp cái túi đó với nhiều góc độ khác nhau và đem so sánh hình ảnh này với những cái hình ảnh mà dữ liệu database của nó có sẵn mà đến được các cái thương hiệu cung cấp cho nó để so sánh với cái sản phẩm thật. Thì nói thật là mà nói là cái sự so sánh đấy mắt thường có thể nhầm được chứ máy thì ít khi nhầm lắm. Nhưng mà đấy thì chỉ là quảng cáo thôi, đấy là nghe nói thế, còn đời mình là chưa bao giờ được sờ vào cái máy đấy, là không biết thực sự như thế nào. Thì trước khi cái máy này ra đời mà thực ra là từ muôn đời này vẫn thế, là muốn nhận biết sự authentic của một sản phẩm thì một cách chính xác nhất thì chúng ta vẫn phải nhờ cậy đến giới chuyên môn các bạn ạ, thì chính là những cái đơn vị thẩm định có tiếng trên thế giới. Nhưng mà theo thời gian ấy thì cái cách nhận biết một cái túi thật với giả thì nó cũng sẽ thay đổi rất là nhiều. Đã có rất nhiều những cái video trước đây làm về cái chuyện này rồi, và mình nghĩ rằng các bạn có thể tham khảo hoặc là đã xem rồi, từng xem qua rồi. Nhưng mà đến thời điểm này khi mà những cái túi mà gọi là fake một ấy thì thực sự là đến những cái nhà thẩm định cao tay cũng phải thật sự là có một cái phiên bản thật ở bên cạnh để so sánh, nếu không thì rất là khó phân biệt. Và các bạn biết không, có rất nhiều những cái cơ quan thẩm định authentic bây giờ đã từ chối không nhận authentic qua hình ảnh nữa, mà chỉ nhận thẩm định trực tiếp mà thôi. Tuy nhiên là các bạn nhớ theo dõi đến cuối của video này nhá. Save the best for the last mà các bạn. Đây chính là hai cái phiên bản túi đều là size medium, là hai cái phiên bản túi mà có thể nói rằng là được làm giả nhiều nhất của thương hiệu Chanel. Đây chính là em túi boy, còn đây là chính là em túi Flatback 255. Em túi này là một cái em túi có thể nói là cái độ làm giả nhiều nhất, tỷ lệ làm giả nhiều nhất, với cả cái khóa bạc này, rồi là da caviar này. Mọi người thấy không? Mình để gần cho mọi người thấy ha. Thì hai em túi này đồ fake nhiều như lợn con, và cái trình độ của họ cũng cao tay kinh khủng rồi. Túi Chanel thì có một cái loại da chính, đó chính là da lambskin.
Cái em da lambskin này thì được gọi là một cái em da mềm mại, rất là mềm mại, nhưng mà thực sự mà nói là rất là khó bảo quản mọi người ạ. Loại da thứ hai khá phổ biến đó chính là cái da sần caviar này. Nói thật là cái da này rất là bền và quăng quật, rất là thoải mái. Cái em box này của mình cũng là cái da sần này các bạn ạ. Nhưng mà thực ra thì mình vẫn thích cái da lambskin hơn, bởi vì nhìn nó vẫn mềm mại và nữ tính. Mới đây thì cái dòng Chanel 19 ấy thì có sử dụng cái chất liệu da bò, gọi là da calf skin ấy, thì nó khá là bền và nó giải quyết được hai cái mâu thuẫn. Một là vừa nữ tính vừa mềm mại, và thứ hai là rất là bền, nên là mình rất là mong ước một ngày được sở hữu em Chanel 19 đang trong quá trình đút lợn các bạn ạ. Còn cái loại da vernis này nữa, thì cái da vernis này thì như mình đã nói trong một cái video khác của mình rồi, thì đúng là em này rất là bóng lộn luôn. Và đến bây giờ sau một thời gian suy nghĩ thì vẫn giữ chưa thanh lý mọi người ạ. Vẫn tiếp tục suy nghĩ. Thì cái em này là có một cái ưu điểm rằng là nó không bị off form, không bị thay đổi form, và nó trông vẫn rất là mới, mặc dù mình mua rất là lâu rồi. So với cả em túi ví dụ như là một cái em lambskin này, cái túi này còn mua trước cả túi này, mà cái túi này bây giờ nó đã nát rồi. Và đã suy nghĩ và có thể là cái clip này được phát lên thì em bé này đã rời khỏi tay mình rồi. Ok. Thì trước đây ở những cái thập niên 90 ấy, thì chỉ với những cái loại da này, cái sự phân biệt về cái độ xịn thế lịn của da này thôi, thì chúng ta đã phân biệt được cái độ authentic của cái túi rồi. Tuy nhiên đấy là chuyện của năm 90. Còn bây giờ thì cái hàng fake xịn ấy, chất lượng da của họ rất là tốt luôn mọi người, không thể nào mà phân biệt bởi chỉ mỗi cái da không thôi đâu. Tiếp theo thì mình có thể phân biệt cái độ real với cả những cái đường may, đường chỉ của một chiếc túi. Thì thường là các bạn thấy là cái đường chỉ may này nó rất là đều nhau. Từng này có bao nhiêu cái đường chỉ thì ở đây cũng có như vậy, mỗi cái hình vuông quả trám này. Đấy. Hoặc là đây là một chiếc túi vintage, mọi người cũng thấy là ngay từ khi mà là vintage thì nó cũng đã như thế này rồi. Rất là rõ đường, rõ nét luôn. Đó. Đây mọi người thấy không? Nhìn kỹ không? Số mũi chỉ ở mỗi cạnh trám đều bằng nhau hết mọi người ạ. Và thường ấy thì có một cái kinh nghiệm truyền tay nhau ấy, đó là nếu như cái đường chỉ này nó phải là đường chỉ của túi mới chưa qua spa thì nó sẽ mỏng hơn. Còn cái đường chỉ mà nó bị dày hơn ấy, thường là đường chỉ của những cái túi đã qua spa, đã qua nhuộm màu. Ví dụ như là cái túi này của mình thì mình đã nhuộm rồi, thì cái đường chỉ của nó có vẻ như là dày hơn. Không biết là các bạn nhìn rõ không? Đấy, cái đường chỉ nó có vẻ dày hơn một chút ý, bởi vì là nó có qua thuốc nhuộm, nhưng mà thực ra nó rất không đáng kể. Mắt thường nó thật là chắc phải đeo kính lúp mới thấy. Mình thì chỉ tưởng tượng là nó dày hơn, nhưng mình nói thật mình không dám chắc là nó dày hơn. Thì đấy chỉ là một cái gọi là kiểu như kinh nghiệm truyền tai thôi. Tiếp theo thì mình có thể để ý đến cái button này, không biết gọi tiếng Việt là cái gì, cái đường này là các bạn thấy không? Cái sự mà tiếp nối, ví dụ như là đây, nó rõ ràng là một cái flapback đúng không? Mở ra cho mọi người xem. Đấy, là một cái flapback. Thì khi mà mình, tức là các bạn thấy cái mặt này nhá, khi mà mình đặt cái mặt này lên, tức là khi mà các bạn cài khóa vào thì cái đường thẳng này nó vẫn tiếp tục, cái đường thẳng này vẫn tiếp tục đi tiếp. Nếu như các bạn ở xa thì các bạn thấy giống như kiểu là đây, đất nhất là đằng sau này các bạn sẽ thấy rõ này. Nếu như các bạn nhìn từ xa thì các bạn thấy rằng là không có cái túi nhỏ này luôn, bởi vì là các cái đường nó đi thẳng với nhau đấy, rất là thẳng hàng tăm tắp luôn. Trong chiếc túi này cũng thế này, tăm tắp thẳng hàng. Các bạn thấy không? Cái sự thẳng tắp của nó rất là chuẩn luôn, kể cả mặt trước lẫn mặt sau. Đó. Một điều nữa là những cái món đồ sang xỉ, mà những cái món đồ cao cấp ấy, thì có một cái cách giấu cái đường may rất là tài tình. Mọi người để ý không, ở cái nắp khóa này này, mọi người hầu như không nhìn thấy một cái đường may nào. Hầu như là cái đường may được giấu đi. Còn đối với chiếc túi này thì cái đường may nó lộ rõ ra, nhưng mà nó sẽ là theo cái pattern rõ của cái túi này. Mặc dù là may có cái đường may, đường chỉ ở đây, nhưng mà khi mà các bạn thấy không, hai cái chỗ này nối vào với nhau là không hề có cái đường may ở đây hay như nào đấy, nó cũng vẫn rất là áp đều với nhau. Mà thật ra nhiều lúc mình cũng tò mò, mình không biết là họ dán bằng cái keo gì mà ôi giời ơi, sao mà nó vẫn còn dính chắc vậy. Cái túi này của mình là đồ vintage thì các bạn biết rồi đấy, nhưng mà sao đúng là kiểu tiền nào của đấy các bạn ạ, vẫn không hề bị bao nhiêu năm
bao nhiêu năm mà keo nó vẫn dính chắc vậy à? Nói chung là mình rất là tò mò, không hiểu cái công nghệ người ta làm cái này như thế nào luôn ấy. Không biết các bạn có giống mình không? Tiếp theo là đến cái nút khóa. Đây là chiếc túi vintage thì các bạn thấy là kể cả đây là một chiếc túi vintage hay là một cái túi mới, tất cả cái khóa nó đều không phải là màu hình vuông, nó cũng chẳng phải là hình chữ nhật, hay nó cũng chẳng phải là hình tròn, nó tất cả đều cùng một cái form. Nói chung là nó một cái hình gì đó, nói chung là nó rất là dễ chịu và cái này rất là khó làm. Mình nghĩ rằng là để có được một cái khuôn để làm cái khóa này thì chắc là mấy cái bạn làm fake F1 cái gọi là fake 11 ấy cũng phải nghiên cứu, cũng phải chi rất là nhiều tiền để có được cái công nghệ này luôn. Ở phía bên trong thì ở cái đoạn này có cái chữ Made in đây này, ở cái logo này có Made in. Thì trước đây ý, thì mình cứ đinh ninh rằng là tất cả, mình nghe nói thế và mình cứ nghĩ rằng là nó đúng. Tức là tất cả những cái túi to như thế này thì đều hầu hết đều Made in France. Cho đến khi mình có cái túi này thì rõ ràng là nó Made in Italy. Và những cái túi kiểu dạng như là small leather giống như cái túi này ấy, mặc dù là một cái túi hộp vanity nhưng mà nó lại xếp vào cái dạng small leather, thì cái túi này của mình cũng là Made in Italy. Thì các bạn thấy rằng là cái việc Made in Italy ấy, thường thì nó sẽ xuất hiện ở những cái túi nhỏ, những cái mà kiểu như weighted on chain, hay là như cái túi này là box, vanity box mini, thì nó sẽ thường là Made in Italy. Nhưng mà đấy, như thế các bạn thấy rằng là như cái túi này của mình á, to như này nhưng vẫn Made in Italy. Thành ra là cái Made in bây giờ nó cũng thay đổi rồi. Tiếp theo đó, đó chính là cái thẻ Authentic Card như thế này. Thì đây mình để cho các bạn thấy. Đây là cái thẻ Authentic Card. Mặt sau của thẻ thì có in các cái kiểu cái code. Thì có cái in cái code của cái túi này. Và cái code series này nghĩa là gì? Thì ở đây cái code series của mình là số 27. Cái túi này mình mua năm ngoái là vẫn là đang code 27. Còn hiện tại nó là code 29. Thì mỗi cái code series này nó giống như kiểu là date of birth của cái túi của các bạn ấy. Tất cả những cái túi Chanel trước năm 1985 thì không hề có cái code series này. Sau đó thì từ năm 1986 đến năm 1988 thì tất cả các túi Chanel đều có code bắt đầu từ số 0. Tiếp theo từ 1988 đến 1991 là code số 1. Từ 1991 đến 1994 thì là code số 2. Từ 1994 đến 1996 là code số 3. Xong rồi là code số 4 là từ 1996 đến 1997. Code số 5 là từ 1997 đến 1999. Từ năm 2000 đến 2002 là code số 6. Và bắt đầu từ năm 2002 thì bắt đầu đánh số 7, 8, 9, 10 theo cách mỗi năm. Và bây giờ hiện tại như cái túi này mình vừa mới mua tháng 3 ấy, là của năm 2020, thì cái code của nó là số 29. Bây giờ đang là code 29. Đây, như cái túi này của mình thì cái code của nó là số 7. Tức là cái túi này cỡ năm 2002 á, 2003 như mình đã nói. Còn cả một cái túi nữa là cái túi vintage này. Cái túi vintage này thì mình không còn thẻ, mình không biết là thẻ ở đâu. Nhưng mà trong cái tem này có ghi là số 2. Thì nó vào cỡ năm 1991 đến 1994. Nói chung là siêu vintage luôn mà đấy, các bạn thấy không? Túi Chanel gần 20 năm rồi mà trông vẫn còn kiểu rất là xịn sò và sang chảnh. Và như đã nói là cái code series này ấy, nó tương ứng với cả day of birth của một chiếc túi khi mà nó được chào đời, được bán ra ấy mọi người ạ. Thì làm thế nào mình có thể check được cái sự authentic của cái túi? Thì thưa với các bạn rằng đó chính là tem túi. Như mình đã nói ở đầu video ấy, thì là thực ra để mà phân biệt những cái túi hàng fake mà kiểu dạng như là F1 hay còn gọi là 11 hay là tất cả những cái từ ngữ để chỉ những cái túi hàng fake mà kiểu dạng như là siêu fake ấy, siêu cấp ấy, thì nó rất là khó. Nhưng mà tuy nhiên đối với túi Chanel thì mình vẫn còn, với cái mắt thường của mình, một người không phải là kiểu như là chỉ là một người dùng nhiều túi thôi, thì mình có thể phát hiện được. Đấy chính là nhờ vào cái tem túi. Thì cái series code ấy nó phải trùng với cả cái thẻ cũng như là cái tem ở trong túi. Nó phải trùng ở cái thẻ, nó trùng ở cái số code series ở cái thẻ cũng như là ở trên cái tem túi này. Thì đây mình cho các bạn xem, nhìn rõ không? Thì mỗi một năm hay là mỗi một cái series code ấy thì sẽ có một cái tem túi mà nó tương ứng với cả cái năm đó. Cho nên là cái việc này là cái việc mà rất là khó để cho những cái kiểu như các nhà sản xuất hàng fake
có thể đu theo được. Bởi vì thật ra là Chanel trả tiền cho cái công nghệ này là siêu đắt luôn, và mỗi năm phải thay đổi một lần để tránh cái việc làm giả. Thì nói chung là đấy, các bạn ấy cũng cố gắng rồi. Thì thực ra cái tem túi này của Chanel ấy thì nó làm một cái công nghệ rất là xuất sắc. Và có một điều rằng là nó dính rất là chắc. Ví dụ như là cái tem túi này, ví dụ như cái túi này của mình ấy, thì như mình đã nói rằng là đã gần 20 năm rồi, nhưng cái tem túi vẫn còn dính rất là chắc ở đây. Để mình cho các bạn xem lại gần cho các bạn xem nhé. Đây các bạn có thấy cái tem nó vẫn còn dính ở đây này. Dính rất là chắc luôn. 20 năm rồi mà nó vẫn còn chắc như thế này. Tem túi được dán ở những cái chỗ khá là hiểm hóc để có thể thấy được, để tạo thêm cái độ khó khăn cho những cái người mà cố tình làm giả túi Chanel. Cũng ở trong cái công cuộc chống hàng giả thì đây là một chiếc túi mà mình đã mua ở trong cái sale cho nhân viên của Chanel. Thì như em túi này đặc biệt là em túi này không hề có tem hay là thẻ, để tránh cái việc mà nhân viên có thể bán lại ra ngoài và để giữ được cái uy tín của thương hiệu. Thì đây là một cái em túi mà không có một cái gì cả. Thì đây là một cái em túi mini flapback mà không hề có code hay là có thẻ gì hết. Nói chung là mua bằng niềm tin là chính đấy. Thì có thể nói rằng đây chính là một cái kiểu giống như là một cái điểm duy nhất mà mình có thể phân biệt được túi Chanel hàng fake hay là hàng authentic. Thì nói thật ra là rất là khó để có thể làm giả được cái tem này. Bởi vì cái tem này thứ nhất là cái chất lượng và cái công nghệ làm tem của túi của Chanel rất là đặc biệt. Và chính nhờ cái tem này mà các cái chuyên gia thẩm định cũng như là các cái dân chơi túi lâu năm có thể spot được một cái em túi giả các bạn ạ. Thế cho nên những cái túi fake siêu cấp ấy thì cũng có giá khá là cao. Cái giá bán của một em túi siêu cấp ấy nó cũng phải cỡ khoảng tầm 600 đến 700 đô. Những cái thông tin này ấy thì Thu phải nhờ đến một người bạn đang là chuyên gia thẩm định hàng luxury tại Singapore cung cấp thông tin. Chứ còn thật ra thì đời mình mới chỉ nhìn được mấy cái em túi fake ở ngoài chợ Bến Thành thôi. Chưa có dịp nào được sờ đến để mà có thể kiểu như là so sánh hai bên. Nhưng mà nói chung là để mà phân biệt một em túi giả mà nhìn người ta xách ra ấy, thì những cái em giả siêu cấp mình rất là khó phát hiện. Tuy nhiên mình nghĩ rằng là đến 99% nếu như đặt hai cái em túi thật và giả ở cạnh nhau thì các bạn sẽ có thể phân biệt được, có thể spot được cái túi giả và thật ngay lập tức, chứ không phải là nó có thể nào mà làm giả 100% là không thể nào. Đấy là cũng may mắn là như thế chứ. May mắn quá chứ bộ. Không thì trời ơi, mấy cái thương hiệu luxury họ sống sao, đúng không? Thì cũng may mắn là điều đó. Ok, vừa rồi là mình vừa mới chia sẻ với các bạn tất cả những cái thông tin, những cái kinh nghiệm mà mình có được từ bản thân mình khi mà mình bắt đầu xài túi Chanel. Thì mình hy vọng rằng là những cái thông tin này có ích cho các bạn. Những cái bạn nào mà đang có ý định dinh một em túi Chanel về nhà ấy, thì mình hy vọng rằng là những cái thông tin này của mình có thể giúp ích cho các bạn và để cho các bạn tìm được một cái người seller có uy tín. Các bạn cũng có thể contact với cả trang Instagram của mình để có thể được order được những cái em Chanel mới nhất về nhà nhá. Còn video này thì sẽ kết thúc tại đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video clip sắp tới. Bizu bizu.